Giang ơi, Giang ơi, em hát bài đi Đặng Ngọc Giang. Rồi tôi xin hát bài ca Đức Phật Thích Ca Tầm Đạo. Anh để nó đây chút xíu là em sẽ uống liền. Dạ. Rồi rồi em nhắm mâu với anh rồi. Rồi rồi. Anh chết là em. Rồi, cảm ơn anh. Rồi, em. Dạ, dạ, em cảm ơn anh mà về đây em hát nha. Thưa Thái tử, mời Thái tử trở về thành nội Sa Nạc. Ta muốn ở lại đây, ta
muốn viếng thăm bốn cửa thành sau một buổi chiều du hoàng. Xa nhặt có một người đang nằm nơi bán lộ trong có vẻ đáng thương. Thưa thái tử, người đã chết rồi đấy, ta cũng sẽ chết như người. Danh vọng bạc tiền đều bỏ lên trần thế để trở về cát bụi. Đêm nay ta sợ lại đây, dù ngoài trời sương rơi giá lạnh, ta muốn xót chia nỗi khổ đau của muôn dân đang sống trong cảnh hầm yêu đói lạnh. Sự thật quá xót xa, từ cửa nam nghe tiếng trẻ khóc con ngoan, đến cửa bắc thì gặp một lão già đói lạnh, và giờ đây ta gặp một người nằm nơi bán lộ, ta mới biết rằng người sắp lìa xa dương thế. Xin cảm ơn. Cảm ơn tình cảm của toàn thể quý vị. Cảm ơn em nhất. Ta vẫn biết sanh lão bệnh tử là luật nhân hoàng đã định, nhưng sống phải có đức độ từ bi biết dứt vào khổ nghèo, cùng chia sớt cho nhau bao cay đắng ngọt bùi. Trong khi lúa đầy kho thì để cho sông mọt nó chia nhau đục khoét, lê thứ bằng cùng thì thiếu áo đói cơm, văn võ quần thần thì niệm ấm chăng êm, kẻ cùng đinh thì chịu nhiều cơ cực, một chuyến đi sau quá nhiều thảm trạng, ta cháy che rồi cuộc sống ở hoàng cung. Công Chúa ơi, cảm ơn. Ta đã nguyện rồi, Công Chúa ơi, đem thân hỷ xả giúp cho đời. Xả thân ta nguyện liền trung chết, tầm ánh đạo vàng diệt khổ đau. Sau một buổi chiều du ngoạn, ta thấy cảnh muôn dân chịu lầm than trong dòng tư khổ, mà dạ từ bi bỗng hoàng quăng tê tay lệ tuôn trào. Càng nhất càng đau như xí rượu tan đồng, chẳng cảnh không số ta tìm trường tầm đạo tu thân.
phù du cõi nhân thế chỉ là cõi tàn. Nên ta quyết ra đi tìm nơi vĩnh viễn cầu độ cho sanh linh thoát khỏi địa tam đồ. Cảm ơn, xin cảm ơn toàn thể quý vị, cảm ơn gia đình. Xa thân ta nguyện lìa con gái, tầm ánh đảo vàng diệt khổ đau. Dẫu biết rằng hoa nở rồi tàn, trăng tròn lại khuyết, bèo hợp rồi tan, ai tránh khỏi điều tử biệt. Sanh ly nước mắt thế nhân là đại hải bao la, buồn ba lắm rồi cũng già cũng chết. Nếu muốn mà được thì đời đâu là bể khổ, nếu hiệp không tan thì trần gian là nước nhược non bồng. Một con người